Xin chào quý vị đang xem video. Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm qua, mùng 9 tháng 12, quân đội Trung Quốc đã bắt đầu thực hiện một cuộc chuyển quân có quy mô lớn nhất kể từ thập niên 1990 ra bao quanh đảo Đài Loan. Trong một tuyên bố phát hành sáng nay, Bộ Quốc phòng Đài Loan nói họ đã phát hiện 21 tàu, trong đó có 12 tàu chiến và 9 tàu chính phủ ở trong vùng biển gần Đài Loan, nhưng không chỉ chính xác khu vực. Con số này ít hơn đáng kể so với con số 90 tàu mà hãng tin Reuters đã nêu ra dựa theo một nguồn tin quan chức an ninh giấu tên. Khi được hỏi về sự khác biệt giữa hai số liệu này, Trung tướng Tạ Nhật Thăng, Phó Tổng Tham mưu trưởng phụ trách tình báo, nói rằng tình báo của Bộ Quốc phòng Đài Loan chỉ cho thấy 21 tàu Trung Quốc gần Đài Loan. Ông Tạ giải thích rằng con số gần 90 tàu được Reuters đưa tin có lẽ là số liệu tổng hợp, trong đó bao gồm cả các tàu Trung Quốc đã bị Nhật Bản và các nước láng giềng khác ghi nhận trong khu vực rộng lớn hơn. Mặc dù từ chối bình luận về các vị trí cụ thể của gần 70 tàu trong số liệu vênh nhau này, nhưng ông Tạ Nhật Thăng nói Hải quân Trung Quốc đã triển khai kéo dài đến Tây Thái Bình Dương ở trong một khu vực nằm giữa chuỗi đảo thứ nhất và chuỗi đảo thứ hai để tạo ra một bức tường. Trong khi đó, một hạm đội lớn hơn thường lệ của các tàu Trung Quốc đã hình thành một bức tường khác ở vùng biển phía đông của nước này, nằm trong vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan. Tướng Tạ Nhật Thăng nói, với hai bức tường này, họ đang gửi đi một thông điệp rõ ràng rằng eo biển Đài Loan là vùng nội hải của họ và vấn đề hai bờ eo biển nên được giải quyết bởi Giải phóng quân nhân dân Trung Quốc và Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Chuỗi đảo thứ nhất là khái niệm để chỉ các quần đảo gồm Aleutian, quần đảo Nhật Bản, Hàn Quốc, Ryukyu, Đài Loan, Philippines và Greater Sunda. Chuỗi đảo thứ hai nằm xa hơn về phía đông và bao gồm đảo Izu, đảo Bonin, đảo Mariana, đảo Caroline, đảo Guam, đảo Palau và đảo Halmahera. Ông Tạ Nhật Thăng lưu ý rằng sự cơ động quân sự của Trung Quốc quanh Đài Loan từ hôm mùng 9 tháng 12 không phải là tập trận và Trung Quốc không thông báo bất kỳ cuộc diễn tập nào trong vùng lân cận Đài Loan. Họ đã triển khai lực lượng hải quân của nhiều chiến khu đến Tây Thái Bình Dương để hình thành một lực lượng chống tiếp cận đáng kể nhằm ngăn cản các lực lượng của nước ngoài. Một lực lượng chống tiếp cận được hiểu là một năng lực quân sự hoặc là chiến lược được thiết kế để ngăn chặn hoặc là hạn chế sự di chuyển của các lực lượng kẻ thù đi vào một khu vực cụ thể. Ông Tạ Nhật Thăng nói, Bộ Quốc phòng Đài Loan không loại trừ khả năng Trung Quốc leo thang sự triển khai quân sự hiện nay lên thành một cuộc tập trận hoặc là một cuộc tấn công vào Đài Loan vì họ đã luôn luôn chuẩn bị cho kịch bản xấu nhất. Thiếu tướng Đổng Cơ Tinh ở văn phòng Phó Tổng Tham mưu trưởng phụ trách kế hoạch và hành quân nói thêm rằng sự triển khai của lực lượng vũ trang Đài Loan có tính đến những cuộc tấn công bất ngờ của kẻ thù và cân nhắc đến những gì kẻ thù có thể sẽ làm tiếp theo cũng như tình hình có thể sẽ diễn biến như thế nào. Ông Đổng nói ví dụ rằng quân đội đã thực hiện các cuộc diễn tập sẵn sàng chiến đấu và ra lệnh cho binh sĩ chiếm giữ các vị trí chiến lược theo sự triển khai thời chiến dựa trên các mối đe dọa hiện hữu. Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Đài Loan đã ghi nhận 47 máy bay của quân đội Trung Quốc trong vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan trong vòng 24 giờ tính từ 6 giờ sáng ngày 9 tháng 12. Trong những máy bay đó, có cả máy bay chiến đấu và drone. Một chiếc đã vượt qua đường trung tuyến eo biển Đài Loan, trong khi 15 chiếc tiến vào khu vực phía tây nam của vùng nhận dạng phòng không Đài Loan. Vùng nhận dạng phòng không là một khu vực tự tuyên bố của một nhà nước, trong đó nhà nước đó tuyên bố quyền xác định, định vị và kiểm soát các máy bay nước ngoài đang tiếp cận, nhưng đây không phải là một phần của không phận lãnh thổ được xác định theo luật quốc tế. Đài Loan đã ở trong trạng thái báo động cao kể từ hôm qua khi họ đang chuẩn bị cho các cuộc diễn tập quân sự dự kiến sau khi Tổng thống Lại Thanh Đức chọc tức Bắc Kinh bằng một chuyến dừng chân không chính thức ở Hawaii và lãnh thổ Guam của Mỹ đầu tháng này. Hôm mùng 9 tháng 12, Đài Loan nói nhiều đội hình tàu hải quân và tàu cảnh sát biển của Trung Quốc đã di chuyển trong vùng biển khu vực và xung quanh eo biển Đài Loan. Trong một tuyên bố hôm mùng 9 tháng 12, nhà chức trách Đài Loan nói quân đội Trung Quốc đã chỉ định 7 vùng không phận dành riêng ở phía đông của hai tỉnh Duyên Hải, Chiết Giang và Phúc Kiến. Tuy nhiên, chưa có cuộc diễn tập bắn đạn thật nào diễn ra trong các vùng này. Cuộc cơ động quân sự này của Trung Quốc diễn ra vài ngày sau khi Tổng thống Đài Loan Lại Thanh Đức thực hiện chuyến dừng chân ở Hawaii và Guam trong chuyến đi đến Nam Thái Bình Dương kéo dài một tuần và vừa kết thúc hôm thứ Sáu tuần trước. Chuyến đi này của ông Lại Thanh Đức là lần đầu tiên ông đến Mỹ kể từ khi được bầu làm Tổng thống hồi tháng 5. Ông Lại Thanh Đức là người chủ trương độc lập cho Đài Loan và từ lâu đã đối mặt với sự tức giận của Bắc Kinh. Nhà chức trách Trung Quốc đã phản đối mạnh mẽ chuyến đi của ông Lại Thanh Đức
đề cập đến ông như một kẻ ly khai. Chuyến đi của ông lại cũng diễn ra sau khi Mỹ phê chuẩn hợp đồng bán vũ khí mới cho Đài Loan, sự việc mà Trung Quốc đã thề là sẽ có biện pháp trả đũa mạnh mẽ. Tập trận quân sự đã ngày càng trở thành một trong những công cụ để Bắc Kinh bày tỏ sự bất mãn. Những chuyến thăm viếng của các quan chức Mỹ hoặc là Đài Loan đến lãnh thổ của nhau trong thời gian qua đã kích thích những cuộc tập trận lớn của Trung Quốc. Hồi tháng 5, chỉ vài ngày sau khi ông Lại Thanh Đức nhậm chức, Trung Quốc đã tổ chức cuộc tập trận quân sự quy mô lớn trong 2 ngày bao quanh Đài Loan trong cái mà họ gọi là trừng phạt đối với những hành động ly khai. Cuộc tập trận đó có tên là Liên hợp Lợi Kiếm 2024A. Sang tháng 10, Trung Quốc lại tổ chức diễn tập Liên hợp Lợi Kiếm 2024B sau khi Lại Thanh Đức nói trong bài phát biểu mừng ngày Quốc khánh rằng Đài Loan không phải là một tỉnh của Trung Quốc. Cuộc điều động quân sự lần này của Trung Quốc có vẻ khác với 2 cuộc diễn tập Liên hợp Lợi Kiếm nói trên khi xét đến chiều rộng địa lý của nó, theo lời một quan chức cao cấp của Đài Loan nói với CNN. Trong khi đó, truyền thông Trung Quốc thì cho rằng việc Trung Quốc sẽ tiến hành một cuộc tập trận Liên hợp Lợi Kiếm C là hoàn toàn có thể. Trong bài viết với tiêu đề bằng một câu hỏi rằng Liên hợp Lợi Kiếm 2024C sắp bắt đầu, người tác giả viết: đánh giá về thời điểm diễn ra 2 cuộc tập trận quân sự A và B là nhằm ngăn chặn độc lập của Đài Loan. Bản chất chuyến thăm các nước thân thiện lần này của Lại Thanh Đức là theo đuổi độc lập cho Đài Loan. Đặc biệt khi dừng chân ở Hawaii, ông ta đã điện thoại với cựu Chủ tịch Hạ viện Mỹ Nancy Pelosi. Điều này không có gì khác hơn là tìm kiếm sự hỗ trợ từ Hoa Kỳ và cố gắng dựa vào Hoa Kỳ để giành độc lập. Đối phó với chuyến đi đầu tiên của Lại Thanh Đức nhằm theo đuổi độc lập cho Đài Loan, giải phóng quân Trung Quốc phải có những trình diễn nhất định. Một cuộc tập trận quân sự quy mô lớn chắc chắn là tốt nhất. Trong cuộc tập trận Liên hợp Lợi Kiếm 2024B, giải phóng quân Trung Quốc đã mô phỏng tấn công từ nhiều hướng và bao vây đảo Đài Loan. Vòng vây ngày càng chặt hơn, cho nên nếu Liên hợp Lợi Kiếm 2024C được tổ chức thì lần này quy mô phải lớn hơn lần trước. Theo hãng tin Reuters thì hiện nay quân đội Trung Quốc đã tập hợp gần 90 tàu ở ngoài khơi Đài Loan. Ngoài việc quy mô lớn hơn thì quân đội Trung Quốc cũng có thể thực hiện một số chiến thuật mới, chủ yếu là bao vây. Người tác giả bài viết này của Trung Quốc tự tin kết luận rằng đánh giá từ 2 cuộc tập trận Liên hợp Lợi Kiếm 2024 trước đây, quân đội Trung Quốc có đủ sức mạnh để đập tan âm mưu độc lập của Đài Loan. Ngay cả với sự tham gia của quân đội Mỹ, quân đội Trung Quốc vẫn có thể giành chiến thắng trong một cuộc chiến chống tiếp cận, chống xâm nhập. Quý vị và các bạn thân mến, trên đây là tổng hợp thông tin về sự cơ động lực lượng đột ngột của Trung Quốc ra gần đảo Đài Loan từ ngày hôm qua đến nay. Sự cơ động lần này của Trung Quốc có mấy điểm đặc biệt. Thứ nhất là không hề có thông báo về kế hoạch tập trận, nhưng lại huy động rất nhiều tàu và máy bay, đồng thời lại chỉ định 7 vùng không phận dành riêng ở duyên hải phía đông. Thứ hai, các đội tàu Trung Quốc không chỉ hoạt động ở gần Đài Loan mà còn tiến đến cả các khu vực xa hơn về phía đông nhằm tạo ra những nhóm quân với mục đích rõ ràng là để ngăn chặn sự cứu viện của các lực lượng bên ngoài dành cho Đài Loan. Bối cảnh quốc tế và khu vực Đông Bắc Á hiện nay đang rất rối loạn. Chính phủ Syria của Assad vừa sụp đổ chỉ sau 11 ngày bị quân nổi dậy tấn công. Ở Hàn Quốc thì chính quyền đang tê liệt vì vụ ban hành thiết quân luật bất thành. Trong bối cảnh quốc tế đang rối ren hỗn loạn này, Trung Quốc lại cơ động lực lượng rất lớn ra gần Đài Loan thì rất cần phải đề phòng họ bất thình lình dùng vũ lực tấn công hòn đảo này. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.